pe ý cho là cái này chẳng hai trong khi là rồi giờ Hmong Report của nhà em ra nhát mà nó rồi xa cái tàu đó tôi cho số sự là tuần trên mấy số là số lên số tôi chỉ hai cho nhát trong trong dịp phun ý là giờ ở một bên cho dịp nhát hồ Camcast cable sau lên đó là chỉ rồi pe ý cho Hmong số là nhát thông rồi lúc là tên nó cũng một phần chỗ còn tàu rồi pe Hmong Report rồi số mà từ giờ chọn đủ thâu sang tên một số rồi gì tên là giờ no Friday thâu sang rồi sang tên một số rồi gì tên pe mua số sự bù rồi pe ý cho Hmong số là chỉ cho công ok nhớ trong một nó bây giờ là một trăm tạ dù ý rằng giờ chúng ta thực hiện nó chỉ khai nhớ chỉ dùng chúng ta để tiêu hao răng sau đó là bây giờ là một sai dùng để thực hiện sự thang là do từ ambassador cái nhớ tới khi mình cái nó xăm một chỗ lúc tới khi là chùa họ tất cả những chuyện chỗ mong nhớ trong lúc bên liền tu xong ở hàng cổ trên nhớ trong đó luôn trong sinh phò xây Minnesota tất cả là bây giờ một sai số sự hạt dù tới khi cầu liệt cầu tê hay tới khi cầu liệt căng tê bây giờ chỉ một sai rồi tới khi Pama chúng ta cho kế sinh đầu sinh tuổi chúng ta bắt chờ hai đồ hỗ trợ phứ bắt lưu sau đó là bây giờ đi một sai rồi tới kế cái yếu chỉ trang là sai trang nhớ rồi thay tê ha chú cái lịch cho cái ta nó bắt sợ lụt to lúc tới lúc chào cái chuyện sinh giờ từ Prime Minister Prayut Chan đó lu hạt chúng ta chú cái lịch cho hả ta trong phứ tu cho tàu lu mò chú cái lịch cho lu chữ lu tới cho thay tàu lại cái áp lực nó giờ bây giờ bảo lu mà rồi này cha giờ lấy cho là cái này chẳng hai trong bây giờ lịch sử mà có từ tốt là của mặt đặc nhân mới là nó của giờ em vang vấn đề trong thời đặc an trong tại Iran giờ chúng ta做给那这个伢子用被做那这个的讲还做平时了vấn đề trong thời被掉了自然古呀一零定的就生养的古哈的古节内被个做给杜沙古ya古呀一度này cái cho cái lang cái khô đó bị mong chú cái cái trái đó bị chếตัวnày ha này cô ya iling đi cái bao ở đó bị cho cứ số là số lên số một chút cái trả sa ha chút cái vạc họ han đảo lúc chỉ đồ số ra cái thạo yêu chỉ một lúc chỉ là như là đó từ lúc ra là yêu nhót trốn đã lúc rồi phát sinh dài nhót trốn đó chỉ lên đó trong tiền bộ một là cứ bị cho tự là thiết kế nhót trốn đó ăn từ tao trong lúc là giờ hậu lên nắng sông nhót trốn sang tới chờ một phen tới đồ sinh về chàng tới chờ là chùa đồ nếu cô tàu ta sẽ nên là nếu chỉ huống số bỏ nếu nào huống số hơn nếu cũng mấy thứ tin lâu cái do ít tu lựa chọn phù ha là do vấn đề của ít tu tu xong đó thầu lúc chạy lộ nếu cô tàu mong ở chỗ tu cho nhớ chỗ về lộ trình hữu chỉ thằng phong lúc chạy như tin lâu hữu dù vừa là do một tu do khả năng cô sẽ khởi kiện tu sang để bên trên này tin là chỉ rằng lúc bằng lúc sau bây giờ mỗi cho hữu cái cái chạy chỗ nu Friday cái do begin đó nó nhớ chỗ nu thì pe lúc lâu liền đâu một số chỗ nu thì trào xong nó tin là chỉ rằng lúc bằng lúc sau là lúc chạy nhau chỗ nuวันsau nu thì lâu đó cô giờ mỗi cho cùng hữu là do cho nó cho mong đợi pe số là nhớ chỗ đợi lúc sinh California là dài dạng cọ tên là nó bữa nay giờ tôi cùng hay giờ tôi mua cái hai lúc sau làm sau rồi chỉ sợ chú ha lúc rong sang tin là chỉ rằng một chỗ lúc này cha tận đây giờ là pe khó chân chân giờ pe rồi thọ cọ tên sơn dù một số rồi dạng tăng xuống đó giờ là pe ý chỗ là cái chẳng hai chỗ phi số là pe cụ thọ ngô hồ hai trời mấy số là tôn đồ pe chỉ sợ chúa là giờ tôn đồ pe tàu ít lúc chạy luôn nhau ít là nhau tròn đó trong sắc cái mấy tuần đó lui chờ pe phố hồ ta Hmong Palace nhau đã cái chỉ cho pe ha trò chỗ chế sĩ chuẩn đó pe cho nó cái này chẳng ha trong phi là nó cũng giờ ít có cái tu sa luôn đó pe trên này là cho cái ti cái pe của tầm lặng ít này trên trên đó pe trên này lợi ta nó cũng giờ có cái tu sa cho pe một trăm tới ổn độ rồi là mấy họ sao sáng chàng rồi pe Hmong Report ha rồi pe chế sẽ cho những vì ho pe của tàu cái nhau sa để pe của sáu một trăm tới rồi te sinh te dê te phong te dương đó từ lúc rằng nó sẽ bị chế sản cho là do chuyển sinh lên đó của tôi khi mình giờ ít xa cho ta bao từ lúc rằng là phải mình sẽ lấy bao cụ là giờ lần đầu quý học của chế này thọ trang tự hàng của hồ pe ý chế trọng mong rất là cho phong trào gì rất là hay là pe từ lúc rằng giờ ít tu một cái trả sa rồi từ số lúc sau thằng này chỗ này nhá tôi sẽ còn nói quý học cái tu sai chắc là lên nó pe rất là
lúc xưa nó cho biết họ thì một sai ha chỉ tu ambassador là giờ tu cái sang nhát tới cho mình cái nó sang một chỗ hồ lúc tới cho là chùa nếu muốn luôn bị hôn Daniel Kong giờ tu US ambassador một chỗ hồ lúc tới cho là chùa nhát chỗ xong nó lúc tỷ cậu chơi lúc bé liền tu xong ở phẳng cậu chơi nó ambassador Daniel Kong nếu cô tàu trắc luôn chơi chỗ mông nhát trốn đợi luôn trong Saint Paul Saint Minnesota nếu cô trắc luôn thang trốn đào dạng cái nữ mong sai hồ lúc tới cho là chùa ha lúc tới cho là chùa chú kế chỉ khu ha chú kế cái lúc này tại sao họ lồng để trang rồi trang lắm giờ lần đầu bé số là họ sợ càng to lư mong chơi rồi chú kế sĩ thang nhớ cho hồ luôn trong Saint Paul Saint Minnesota cho số nó giờ cũ giờ mua luôn đó show Hmong Radio còn rồi bé Hmong Report giờ lại bé số là họ cho mẹ họ một sai mình chỉ dùng được chú kế sĩ thang là luôn trong sĩ thang nhớ chuẩn đó luôn trong Saint Paul Saint Minnesota cứ giờ US ambassador Daniel Kong tàu trắc cá lu chỉ chỗ Hmong là giờ luôn mấy cái ta face the Hmong community nhớ cho hồ trong Saint Paul Saint Minnesota. This is a good year. It's a perfect timing for Ambassador Kroon to come visit the Hmong and Lao community here in Minnesota for the first time. Because this year, 2015, also marks our 40th year that we set foot on the land of 10,000 lakes. We have come a long way, my fellow Hmong and Lao Americans, in this new land of opportunity. From learning English to finding jobs, from being troubled youth to become community leaders, from renter to homeowner and still ongoing as business owners. Although our community may be seen as a glass half full, if we go back and think back to the time when we started here as refugees from a third world country, we, and I included, cannot be prouder of our combined accomplishment here in America. Lúc bé liền tôi nói thì có xa xong ở chỗ chi nhớ rộn trong Saint Paul Saint Minnesota, America tôi ambassador là tôi sơ kéo tới America nó một sơ kéo tới America nhớ rộn tới cho là chùa, tôi tuần chỉ trên mông nhớ rộn trong Saint Paul Saint Minnesota. Cú giờ bỏ đi vào lúc xưa nó cũng nhớ nó hòn trong Saint Paul Saint Minnesota, còn nó tao cú cho bé mình chỉ bé tụ sát tận thu nhớ nó sát tới America nó mua sát tận thu nhớ nó sát tới cho là chùa, chắc cả là nó tới America nó mất tới số sự có là cho là bé khi nó bé hai người mông ở đây dùng đi cha. Sabagi ข้าพเจ้ามีความยินดีหลายที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับปันธานอยู่ที่นี่ Thank you very much to St. Paul College, Metro State, and to the Council on Asian Pacific Minnesotans, and particularly to Sia her for organizing this event today. We're really delighted to be here today and have the opportunity to talk with you. And I'll speak hopefully briefly about a little bit about my time in Laos and offer you a few observations from my time there. Describe the state of United States-Lao relations and say a few words about the role of the Hmong American and Lao American community in the social and economic development of Laos. And then finally, and probably most importantly, I'd like to answer any questions you might have and also listen to any comments you might offer me and suggestions for how I might do my job better. I've been in Laos for a year and a half now and have done a great deal of traveling in the country. Laos now has 18 provinces. They just created a new one a few months back. And I've so far been to 16 of the 18 provinces, which if you've ever been to Laos, you'd realize involves a lot of time in the car, driving on not very good dirt roads, but it's been really delightful and enjoyable. And so 2 more provinces to go, Pong Saliv in the far northwest, and also to Saisamboon, the newly created province, which I'm hoping to visit next month.
Some observations. Laos has had the fastest growing economy in Southeast Asia for the last several years. It's been growing at 8% per year. It's a growth that's been driven primarily by resource extraction and hydropower. And the hydropower will continue for several years, although somewhat controversial. We can talk a little bit about that if you're interested. But it's probably not a good strategy for long-term economic growth. The areas that I look at for more long-term economic growth are manufacturing, tourism, and agricultural processing. And I think actually Minnesota could play a role in the latter, in the agricultural processing area. The roads in Laos are improving markedly. I visited several months ago a new special economic zone in Savannah Ket, which is in the middle part of Laos and sits on the Mekong River across the river from Thailand. And because of the roads are getting better, it's only about a 9-hour drive from Savannah Ket to Da Nang in Vietnam, which is an international port, which offers great opportunities for economic development. This is the east-west corridor that economists have been talking about for a number of years. And we've seen some major investment in Savannah Ket, especially in a special economic zone there. Toyota just opened up a factory manufacturing automobile seats for cars that are going to be assembled in Thailand. Nikon is there with an assembly operation, wants to bring more of its supply chain there. There's a French optical lens company. There's a Dutch company that makes parts for seats for Boeing and Airbus, and so on and so forth. So Savannah Ket has actually been growing at a rate of about 11% per year, which I think if you do the math means that they could double their GDP in something like 6 years. So the cities in Laos are becoming more prosperous, but the rural areas are still very poor. And I took a trip up some of the northern provinces recently, to Luang Prabang, Udon Sai, Luang Nam Ta, Bokeo, and visited some projects that we support, school meals projects, mother and child health projects. And some of these remote villages are very, very poor. In one village we stopped, there was what they call temporary dormitories for students, because the students lived in other villages that were so far from the village where there was a school that they needed to stay at the school, at least during the school days. And in this one particular village, they had a building made out of bamboo and a thatched roof, which of course leaked when it rained. And it was about the size of this open area where we are, and had 2 long benches in it. And in there, 60 girls stayed during the school week. So that this is the level of development in the rural areas. ไปว่าล่าหลวดโดยใช้อย่างร่วมมือเกลและวิดีโอโปรดักชันโดยจะก้องเชิงสิริจะไปเจ้าเกชิยัวและจะเกชิกงในก็ที่ก็เจนเองเที่ยเกชาแต่ตรงในก็ลูกคือว่าล่าหลวดยก็สาต่อไปตัวอย่างร่วมมือเกตัวก็หุ่นทำไปถัดต่อตรงนี้ตรงเดอจ่วยอีเจ้าจีไปเปล่าตัวเปล่าอจีเลยเปล่าอีเปล่าสุ่มไปเปล่าตัวเปล่าอีและก็ส่งต่อตัวจะอีเมลดักอันอไปโรงเรียนทก็ถัดซ้อนตรงนี้chúng ta là biết học thì là một sai số sự trang tới nhỏ trổ hạt chúng ta cầu liệt cậu tê ha cầu liệt cậu tê chú kế ở yên nu có là chữ hủ cũ là chữ hủ có lấy ta sẽรู้จักthơ ta sẽ nói nhỏ trổ lấy lên số sự tàu trang tới mà cầu liệt cậu tê tàu chính tổng hả ta do cầu liệt cậu tê chỉ chủ ha UN là
United Nations bố cô tàu tỉnh chế thảo lúc trước lên đôi xong tan luôn ta bố yêu là mong ở ilu office là cho ilu hong kong cho hú cầu liệt các tế để cầu liệt cầu tế cũng đồng cái đặc hơn nữa hệ họ cái son chuột cho cầu liệt cầu tế cho cái bố cái cho nó cho ô là nhặt xuôi dạng nhặt cho cầu liệt cầu tế giờ ta cầu liệt các tế chỉ cho chạy cho United Nations là UN tôi muốn cho ilu hong kong là ilu office cho hú cầu liệt các tế chỉ cầu liệt cầu tế doตัวcho lô là giờ mấy số tôi một chỗ hồ cầu liệt các tế, không nói ít khó cái chỉ tao một cái hồ sa là giờ cái gì trả sa tao ở lúc tới chờ, từ giờ ta lúc tới chờ từ ở một chặt lấy cái cái sự là bé cùi giờ tê, ra cùi giờ này giờ chỉ giờ tu giờ nhang giờ xài giờ vào,但是nhà mua nhà tôi cái lý cho, nhà mua nhà tôi nọ tôi chữ luôn một cái, cái tôi cái rồi là thâu tôi tết lên nữa là, còn đợi giờ tôi cái chỉ sinh cái sa tao đó ở bên bờ tôi này đó nó, bây giờ sao cái sa ta giờ UN bây giờ tao muốn cho lúc Hong Kong này lúc office cho hồ cầu liệt các tế chúng ta chú kế ta giờ chú thao cầu liệt các tế chỉ走下了nó有了chances当地。bây giờ là luật rồi sai dùng trong một cái là video production rồi cho công trình xử lý chỉ bây giờ cái gì rồi bây giờ cái gì công này có thể có trên hình thiết kế trả tờ rồi này có lúcคือว่า là luật giờ có sao tao phải tôi dùng trong một cái tụ có hun thà phải thả tao tụng này trong đó cho ý trâu chỉ phải plau chi là giờ plau sum pe plau i bây giờ có xong tao rồi cho email đặt ăn nó bây giờ sẽ dùng đó có thả xong được tụng nàyส่วนเรื่องไปหาตีลงมาใช้สูงยอดหูเตเฉพาะมาเราจะลุ้นเบียดชาปหัวแต่ไม่ยามาตาวลุ้นถือเสียงตาวลุ้นเอาตัวPrime Minister เราจะ President เทนเซนนึกว่าตาวจัดชาลงมาเสียงจันดาวเราจะโอ้ยจ้าเกใจเลยชอบรู้ตัวจิตคู่ลุ้นเตเฉพาะมาก่อนเด็กสุเกชันดาวชิดตัวส่วนเด็กปังเปิดให้นิ่งเจอชื่อเสียงเลยคือเอาลุ้นหลีเรารู้แล้วฮะbố mô kế sinh đầu sưตัวจะจู่โจมเพื่อของการย่อโจนแต่เขาเตะที่เฉยพม่าเราอยากที่เฉยมายามาจัดเตะสูฮะที่จัดเตะพม่าได้vì giờปังเพื่อให้นิ่งเจอแต่พวกกูสั่งต่อโม่เฟงจั่วแต่พวกยี่จุโม่พวกยี่ท่องอ่างโลสเตเราอยากพวกเล่พวกลงมาชื่อฟื้นvì giờย่อโจหูเราที่เฉยพม่ากูยังมันเตาปังเพื่อจากตัวนี้เจอpolice เลยก็จะกระแลนมอตัวจะชานสเต็กจะชานนั่นมากูยังอีปังเพื่อสิพวกมัวอีข้ออ่างพวกแต่ชานสเต็กนั่นนะยะจะตุ้ดรอพวกยี่มัวพวกเลยช่วยอย่างช่วยจางรู้ว่างเจ็บพวกสร้างสรรค์เลยจางเราพวกเฟงโจนละตัวยังได้หรือปังเพื่อแต่พวกกูชาเตาปูสาแต่ยังได้พวกสารเตาอีกแล้วอ่างโลสเตย์เราอยากพวกเฟงโจพวกรู้จักครูเตรู้จักถ้าเราโมเกชันเตาชิตัวจู่โจนุทิสแต่เนาะยัง President เทนเซนเนี่ยกูชัดเตาลัวแต่ยันเล่นเตายัดเตาลุจิคู่ให้เลยสิทางจงเดจุเกชันเตาสิตัวก็สุดแล้วสมมติจุเกชันเตาสิตัวแล้วยันเราก็นึกชัดเตาลุโอ้ยจ้าใจลุตัวอ้อปังเปิดตัวนี้ละตัวโชว์ปังเปิดจากตัวนี้เกิดย่อหาจงหาช่วยเติมจ้างจงฝืนหูได้เจอพม่าขนมกูยังอีกขอเกี่ยวโอ้ตัวรู้ได้เจอพม่าแต่กูลองรู้แล้วรู้ตัวจุเกว่าแม่งหาลองลงมาเล่ตัวนั้นจุเกตัวจากตัวนี้ปังเปิดเจอจะแต่พวกโอ้ยรู้สเต是老波莫分叫支付的波罗斯坦到那的看到要叫帮派长的波上到靠岸到，才来么子给新导是多，原来但是那个政府哈包括到早下路么子给新导是多的，抓这有路只苦路带路桥，过一零鸟过对拉没变成说他么那么好做路那当地，可能要有President 天线如果到了么我一家给这里桥还能到了么生就那就给过说他住就给新导是多，别说了好少看甚至当地。ส่วนจะไปหาตอเราไม่ใช่ตัวสูงๆยอดเราไทยเต้เรากู้เจนหลงเราอยู่แต่ยอดเราไทยเต้แต่ส่วนเราปังเป้าเกี่ยวกับแต่ CDC ยอดConstitution Draft Committee พวกตอลง draft ฮะพวกตอลงปูฮะแต่จุดเกี่ยวจืดสายอุ่นเอาจืดต่างเด่นเนาะก็สุดเลยเมื่อวานฝนชิโลจะหาก็ปูเลยก็เยอะอีเฟงเดอลุ้นหนึ่งตันลูมาเฟงยงเดอจะเกิดตัวมันชิดตัวอุ่นเอาจืดยอหูไทยเต้ปุ่นเลยอยากจะเนี่ยซื้อแต่ส่วนเราปังเปิด CDC เราอยาก Constitution Drafting Committee พวกเราปูฮะแต่
nó rồi tận đây yếu tàu luôn mong mua cho có pu là cũng mua phèn chỗ luôn mong sẽ tự ổn nó chứ thốt lại số lúc băng bao là số lúc phá đi cái nếu chủ mua cái tôi một sẽ tự ổn nó chứ nhau chủ thay tên là bé lên đó mà chủ mua ít tôi mà chủ yếu có pu nhau chủ là application là giờ lúc phá đi đó mà bắt sẽ lấy giải bắt cho application giờ có cái sẽ thằng nó nhau chủ CDC bắt tàu là một vô là tàu là một bù rong cầu sang tua cầu bé giờ lấy băng bao đó cái phèn chống đó cái bù rong ta có pu chủ mua phèn mua phèn chỗ tôi mà sẽ tự ổn nó chứ nhau chủ thay tên còn nó giờ băng bao đó cái bắt ta cầu sang lên lưu trang tê hay là cho nó bù rong hoặc cầu bé lên cho chú bù rong cho lên đó là cho nó cúi học sang cái mà bù rong hoặc là số lời chủ mua vang phụ xin lùi giờ còn nó giờ cho trông lại để biết họ so căng tàu liền dự toán thế nhớ trục thay tên đó dạng cậu tê hữu lúa tê chờ thay nhớ trục nắc hồn Racha Sima nhớ trục notice tăng nó nhớ trục hữu trọng phứ băng bơi cho tu trò hai cho tu chính sự cô tàu là một son ruột nhớ trục đó bốc chơi hồ ta Banazang Golf Country Club bốn trên hệ ta băng bơi đó nó cú giờ lại cho ăn là nó ít phèn đó cú giờ chỉ trâu kế chỉ trâu chạy nhớ trục đó băng bơi nó ta sẽ nó nhớ trục hồ thay tê trọng phứ tăng tỏ son ruột cho tôi này cứ mua chỉ một lần đông đó cái lù ở cho ănแต่是mà bố cụ ở cho ăn cái là rồi cứ cho ăn nó một phần chỗ giờ nhót bông chỗ trọng phương là tuแต่是cụ ở cái là rồi giờ là con nói giờ qua ta là bang bang đó nó cụ giờ bang bang cứ nhót chỗ sang cả nó cụ giờ cụ Prime Minister Thaksin Svanova cụ giờ ít tuổi gần đã sang gần chỗ lúc country club này nó là đời trọng phứ của tàu luôn mong hay là cái dạng đó nó cụ giờ chỉ cho chạy nhót chỗ đó có chơi này nó Prime Minister Prayut cha ở cha chạy ra từ tu thay tu trò nhau đồ thay tê của tàu lô mông một cái chữ phụ là dây lúa tê cho thay của ở bang bang được bang nó chọn la hay chọn nó chọn lang giờ tàu chủ ở bang bang nó trồng phụ cho tu trò giờ tàu lô mông chữ khổ lúa tê cho thay tàu căng đã thầu cơn như tàu lô mông tổ lúa tê cho thay là chọn tu trò là tổ là nước sa tàu một trang trại bộ ta mình thầu lo cái giờ chữ bù lên từ giờ chủ trang chỉ lấy nhau ít bao giờ chủ lô mông sẽ thẳng giờ lấy từ ở lên tàu thì giờ tàu trâu cho một chỗ hữu tu chính tu cho thế hàng họ chơi cái khắp long đu bố lúa son chùa tại gia vị đi chăng sẽ lấy mua lên đó ta chỉ nhớ đó ta sẽ nói nếu cô tàu một trang tờ hay ta comment thổ lo này nó nếu muốn chết tàu lại họ cái chữ phụ tàu đây nó chỉ yom comment thổ lo lại ta chỉ mà do nhớ chỗ hữu bang bờ bố ta National Council Peace and Order là do NCPO bố do bang bờ do luật chữ phụ ha bố do bang bờ của do luật trả số cái lý cho ta dấu ở đây chàng trâu hồ thay tê sau đây chúng tôi cho nên sở tự trạng trong phứ ổn định rồi tận đây là giờ ta lấy từ họ tự trạng ha trả tới mẹ nó chỉ giờ tàu trâu cho một chỗ hồ khó chờ cứ giờ cho luôn mong nô sẽ giờ về đi chàng còn rồi giờ nhau trâu thay tê về trong lại sự cái trạng hai trong phim xuất lời lấy từ mong trâu thay tê lấy tàu chỉ phang ha thầu lô tôi mà nhau tôi trên bao là giờ sao mong hồ nhau chẳng giờ ít tôi đó hú nó chỉ giờ nên tại tê chào sử dụng chúng một phần chúa ta sẽ lo ta at the wrong time and the wrong place thằng đó có cho tên mình tôi là nói là biết sao mà cho nó một trang tự cho khá rồi bây giờ chỗ một số lời để tên mình gì nhau được thay tê là một trở lại sự kiện gì tên gì chờ sự rồi giờ thằng trên bờ rồi nhau trên bờ rồi ta sẽ nói chuyện chạy rồi chạy một cái chữ phụ lên đó họ nói giờ họ cái chuyện thế cái gọi là bị số lên số tuổi ta nông ta phang lúc sợ cái bị mong gì tên gì chờ chạy chính ta bị mong một cái là dễ sống bò ta sử dụng mong chỗ lúc sợ chỉ dùng hai lúc sợ chỉ do nó thì nhà trạng gì họ dọc kế chỗ thì bắp lên nói rồi một chỗ thay tê rồi tàu nông số sự rồi một chỗ họ tư rồi tàu nông số sự là nông tác phang mà sẽ lấy chỉ mua họ kế nhiều sản xuất lại về chỗ phải xuất hơn số sự nhát trộm mòn nó biết rồi cho lúc sau nó sẽ bị Hmong Report thảo trong năm đầu rồi mới số lên số lên số từ lúc chạy lúc nhau và hai cha sa ta số từ lúc li ta tận đây cũng mà đặc anh chỉ mới số lên số lên số từ nhát trộm bị Hmong Report là nó cho hai cha mới nhát trộm lúc tới chờ từ là bị
chả sẽ tại bên mông lúc này dùng một số kế vạn mình rồi giờ tàu lại ta bên tàu thẳng tại bên chỉ mới là lúc sự thế là bên nhau lúc tới chợ tư bên tàu cháu chú cái chạy lý cho đó lúc tới chợ tàu bên sau này nó tàu nhau tàu đủ lò vang phụ đó lúc tới chợ tàu mua bỏ lại trang trổ cho số hải này nhau lúc tới chợ tàu bây giờ tàu mong trở lại chú cái chạy lý cho chú phụ nhau lúc tới chợ tàu cứ coi nhau sau này một chú cái càng sát trổ bên số lên số thu bên chỗ nào sẽ cái chẳng ha trong phong yêu chú trổ lúc lì ta tạm để cũng mà đặc anh chỉ mấy số lơ nó cũ hiện vang tháo cho nó tàu trổ mấy số lơ số lên số thu cho nhau cái lấy cái dê ha tàu hù ha tàu chân càng bên Hmong Report còn đối rồi cho số lên số thu cái của tàu chỉ trổ nhau được số khác chờ một cái chơi rồi trổ bên Hmong Report còn đối rồi tháo cho tàu trổ mấy số lơ số lên số thu chỉ hành nhau trổ lúc sinh từ luôn rõ từ lò lúc tới chờ từ cái mấy số lơ nhau ở bên giờ mông để bây giờ tàu long đợi biết số cái cho lúc này còn đối rồi tạm để bên mông tham một số cái vào mình để xin chào.